Tiếp tục cập nhật về xung đột ở Đông Âu, thưa quý vị, Thụy Sĩ mới đây đã từ chối cho phép Tây Ban Nha gửi pháo phòng không tới Ukraine. Trong khi đó, Liên Hợp Quốc lên án Ukraine hành quyết tù binh chiến tranh. Tại một quốc gia láng giềng của Ukraine, các lực lượng NATO tập trận và khai hỏa HIMARS nhằm răn đe đối thủ. Ở phía bên kia, cựu Tổng thống Nga nói nước này sẽ sản xuất hàng dân xe tăng để đáp lại hành động của NATO. Ở châu Á, Chủ tịch Trung Quốc đón Thủ tướng Campuchia Hun Sen đến thăm với tư cách là vị khách nước ngoài đầu tiên của chính phủ sau Tết Nguyên đán. Cũng tại thủ đô Bắc Kinh, Phó Chủ tịch Quốc dân đảng của đảo Đài Loan đã được giới chức Trung Quốc diệt liệt đón tiếp. Những thông tin nổi cộm khác trên toàn cầu. Ngoại trưởng Nhật Hàn có thể sắp gặp nhau tại Đức. Nhật Bản đã chọn xong vị trí thống đốc ngân hàng trung ương. Thủ tướng Malaysia nhận tín nhiệm cao từ dân chúng. Người sắp trở thành thủ tướng Moldova là ai? Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ thừa nhận cần phản ứng nhanh hơn sau trận động đất. Rừng ở Brazil bị phá chậm lại trong tháng đầu ông Lula nhậm chức. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Mến chào quý vị và các bạn đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Thụy Sĩ vào hôm 10 tháng 2 cho biết họ đã từ chối yêu cầu từ Madrid cho phép Tây Ban Nha tái xuất khẩu súng phòng không do Thụy Sĩ sản xuất sang Ukraine. Hồi tháng 1, Tây Ban Nha đã đưa ra yêu cầu cho phép nước này gửi 2 khẩu pháo phòng không 35mm tới Ukraine. Thụy Sĩ trước đây đã phủ quyết yêu cầu của Đan Mạch và Đức muốn gửi xe bọc thép và đạn dược do Thụy Sĩ sản xuất để giúp Ukraine trong cuộc chiến chống lại Nga. Luật chiến tranh của Thụy Sĩ không cho phép xuất khẩu vũ khí nếu quốc gia đến có liên quan tới xung đột nội bộ hoặc quốc tế. Tuy nhiên, triển khai vũ khí đang trở thành một chủ đề nhạy cảm ở Thụy Sĩ, một quốc gia vốn trung lập với dân số ngày càng tăng ủng hộ việc dỡ bỏ các hạn chế hiện tại. Nhiều chính trị gia cũng phát động một chiến dịch để thay đổi luật. Vấn đề này đang được Quốc hội thảo luận. Phát ngôn viên cơ quan giám sát của Liên Hiệp Quốc bà Marta Hurtado vừa thông tin, Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc đã biết về đoạn phim mới xuất hiện gần đây, quay cảnh hành quyết một số người lính Nga đã đầu hàng. Bà Hurtado nói với TASS vào hôm 10 tháng 2 rằng, chúng tôi đã nêu những lo ngại về việc đối xử với các tù nhân chiến tranh, bao gồm cả cáo buộc sát hại tù binh của lực lượng vũ trang Ukraine. Video xuất hiện vào đầu tuần này, được quay bởi một cá nhân nói tiếng Ukraine và yêu cầu trả lời từ 3 người đàn ông mặc quân phục nằm trên mặt đất. Sau khi không thể gợi ra câu trả lời mạch lạc từ họ, người đàn ông đã bắn nhiều phát vào một trong những người đó. Một người đàn ông khác nằm bất động trên mặt đất, dường như đã bị bắn trước khi video bắt đầu. Hung thủ thoáng lộ mặt ở cuối video, kết thúc bằng một khẩu hiệu tục tiểu và hô vinh quang cho Ukraine. Giống với những người cộng tác với Đức Quốc xã thời Thế chiến II, nhưng được sử dụng rộng rãi ở Ukraine ngày nay. Đoạn phim bổ sung dường như được quay ngay sau khi vụ việc xảy ra, cho thấy kẻ giết người đang cố gắng đưa ra lời bào chữa cho hành động của mình. Bà Hurtado nói rằng, Liên Hiệp Quốc biết về đoạn video, khẳng định không có lời bào chữa nào thực sự có giá trị. Theo Bộ Quốc phòng Nga, việc sát hại những người lính không vũ trang đã đầu hàng là một thông lệ phổ biến của quân đội Ukraine, và nhiều vụ việc kiểu này đã xảy ra trong bối cảnh xung đột. Một số vụ việc do chính hung thủ công bố trên mạng. Ủy ban điều tra Nga cho biết hôm 9 tháng 2 rằng đoạn phim dường như cho thấy vụ sát hại 3 tù binh Nga gần đây được thực hiện bởi những người theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine. Ủy ban cam kết sẽ điều tra thêm để xác định thủ phạm. Các lực lượng NATO ở Romania đã phô diễn sức mạnh hệ thống pháo phản lực bắn hàng loạt HIMARS vào hôm 9 tháng 2 trong khuôn khổ cuộc tập trận pháo binh chung của Pháp, Romania và Mỹ. Bên cạnh HIMARS, hệ thống pháo phản lực M270 cũ hơn cũng được triển khai. Cả hai hệ thống đều được Washington cung cấp cho Ukraine để chống lại các đợt tấn công của Nga, cũng như để phá hủy nhà kho vũ khí và trung tâm chỉ huy quân sự của quân đội Nga.
Bộ Ngoại giao Mỹ hôm 7 tháng 2 thông báo thương vụ bán hệ thống HIMARS và đạn pháo trị giá 10 tỷ đô la cho Ba Lan. Thương vụ bao gồm 18 bệ phóng HIMARS, 45 tên lửa ATACMS có phạm vi tấn công gần 300 km. Ngoài ra còn có hơn 1.560 rocket dùng cho hệ thống pháo phản lực phóng hàng loạt có dẫn đường. Mỹ đến nay từ chối cung cấp tên lửa tầm xa ATACMS cho Ukraine và Ba Lan không được phép tái xuất vũ khí này tới Ukraine nếu không có sự chấp thuận của Washington. Cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev ngày 9 tháng 2 đã đến thị sát nhà máy sản xuất xe tăng tại thành phố Omsk thuộc vùng Siberia của Liên bang Nga. Trong chuyến thăm, quan chức hàng đầu Nga nói rằng cần phải tăng cường sản xuất xe tăng để đáp lại việc phương Tây sắp chuyển xe tăng chiến đấu chủ lực tới Ukraine. Trong đoạn video đăng trên Telegram, ông Medvedev, hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga, khẳng định: "Như mọi người đã biết, vào ngày hôm qua, đối thủ chúng ta đã ra nước ngoài, cầu xin xe tăng, tên lửa và tiêm kích. Chúng ta nên phản ứng như thế nào đây? Rõ ràng trong trường hợp này, một phản ứng tự nhiên là tăng cường sản xuất mọi loại vũ khí, bao gồm xe tăng hiện đại." Theo Reuters, phát biểu của ông Medvedev nêu ra vào hôm 9 tháng 2, một ngày sau khi Tổng thống Ukraine bắt đầu chuyến công du tới nhiều nước châu Âu, nhắc lại lời kêu gọi viện trợ vũ khí tầm xa, tiêm kích cùng nhiều thiết bị quân sự khác. Quan chức an ninh hàng đầu của Nga vào cuối năm ngoái đã được Tổng thống Putin giao nhiệm vụ giám sát việc đẩy mạnh sản xuất vũ khí, đảm bảo đáp ứng đầy đủ nhu cầu của quân đội Nga. Trong chuyến thăm mới đây tại nhà máy ở vùng Siberia, ông cho biết, "Chúng tôi đang bàn bạc về kế hoạch sản xuất và hiện đại hóa hàng ngàn chiếc xe tăng." Dù là một vùng đất có khí hậu khắc nghiệt, ít người sinh sống, nhưng Bắc Cực vẫn mang nhiều lợi ích kinh tế, thương mại, quân sự và an ninh, khiến nơi đây đã và đang trở thành tâm điểm trong cuộc cạnh tranh ảnh hưởng giữa các cường quốc. Đáng chú ý, trang TASS ngày 10 tháng 2 dẫn lời Đô đốc Hải quân Mỹ Daryl Cordell nhận định, việc Nga và Trung Quốc phát triển cơ sở hạ tầng ở khu vực Bắc Cực có thể tạo ra mối đe dọa tiềm tàng cho Bắc Mỹ. Tại hội nghị ở trung tâm Woodrow Wilson có trụ sở tại Washington, Đô đốc cho biết, Nga đã thực sự tăng cường khả năng phòng thủ ở Bắc Cực trong thập kỷ qua. Trong khi đó, Trung Quốc đang cố gắng gia tăng ảnh hưởng trong khu vực, bao gồm giới thiệu con đường tơ lụa địa cực, kết nối Trung Quốc với châu Âu qua Bắc Cực. Đô đốc Cordell phát biểu, họ đang mở rộng và phát triển cơ sở hạ tầng của khu vực, tăng khả năng đặt Bắc Mỹ vào tình thế nguy hiểm. Theo ông, Nga và Trung Quốc đang cố gắng quân sự hóa Bắc Cực và có ý định xâm phạm quyền tự do hàng hải ở tuyến đường biển phía Bắc. Về vấn đề này, Mỹ và các đồng minh đã tăng số lượng các cuộc tập trận quân sự ở Bắc Đại Tây Dương và tăng cường hoạt động bảo vệ ở Bắc Mỹ. Trước đó, Tổng tham mưu trưởng quân đội Nga tướng Valery Gerasimov thông báo Washington và các đồng minh đang tăng cường đối đầu với Nga ở Bắc Cực. Họ đặt câu hỏi về quyền của Moscow đối với tuyến đường biển Bắc. Đây là một trong những thách thức chính đối với an ninh trong khu vực. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã tiếp Thủ tướng Vương quốc Campuchia Hun Sen vào hôm 10 tháng 2 tại nhà khách quốc gia Điếu Ngư Đài ở thủ đô Bắc Kinh. Lãnh đạo Trung Quốc nói rằng, 3 năm trước, Thủ tướng Hun Sen đã đến thăm Trung Quốc như một biểu hiện của sự ủng hộ và sát cánh cùng người dân Trung Quốc trong cuộc chiến chống lại COVID-19. Năm nay, đánh dấu năm đầu tiên Trung Quốc thực hiện đầy đủ các nguyên tắc chỉ đạo của Đại hội 20 và cũng là dịp kỷ niệm 65 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Trung Quốc và Campuchia. Lãnh đạo Trung Quốc nói tiếp, "Tôi rất vui khi được làm việc với các bạn để thực hiện cuộc hẹn gặp 3 năm của chúng ta và mở ra kỷ nguyên mới xây dựng quan hệ Trung Quốc-Campuchia vì một tương lai tốt đẹp hơn." Ông Tập nhấn mạnh, Trung Quốc kiên quyết ủng hộ nhân dân Campuchia độc lập lựa chọn con đường phát triển phù hợp với điều kiện quốc gia, ủng hộ Campuchia bảo vệ chủ quyền và an ninh, đồng thời phản đối sự can thiệp của các thế lực bên ngoài vào công việc nội bộ Campuchia. Trung Quốc coi Campuchia là ưu tiên trong chính sách ngoại giao láng giềng, đã lên kế hoạch và thúc đẩy hợp tác trong nhiều lĩnh vực ở góc độ toàn diện lẫn chiến lược. Chủ tịch Trung Quốc lưu ý, hai bên có thể xây dựng khuôn khổ hợp tác về chính trị, nông nghiệp, năng lượng, an ninh, giao lưu nhân dân và văn hóa. Về hợp tác chính trị, hai bên cần tăng cường trao đổi, tăng cường chia sẻ kinh nghiệm quản trị nhà nước và tăng cường trao đổi học thuật thông qua các kênh khác nhau. Về hợp tác an ninh, ông Tập cho biết Trung Quốc sẽ thực hiện các hoạt động chung để trấn áp tội phạm xuyên biên giới một cách thường xuyên và tiếp tục hỗ trợ rà phá bom mìn cho Campuchia. Về giao lưu nhân dân và giao lưu văn hóa, Trung Quốc ưu tiên nối lại và tăng cường các chuyến bay trực tiếp với Campuchia, khuyến khích du lịch, giúp Campuchia bảo vệ và tôn tạo các di sản văn hóa, cũng như hỗ trợ Campuchia phát triển giáo dục và y tế.
Về phần mình, Thủ tướng Hun Sen cho biết ông rất vinh dự được trở thành lãnh đạo nước ngoài đầu tiên được Chủ tịch Trung Quốc đón tiếp sau Tết Nguyên đán. Ông muốn gửi một thông điệp rõ ràng thông qua chuyến thăm 3 năm trước và chuyến thăm hiện tại rằng nhân dân Campuchia sẽ luôn sát cánh cùng nhân dân Trung Quốc trong cuộc chiến chống Covid-19. Đồng thời, Campuchia đánh giá cao những thành tựu phát triển của Trung Quốc, tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Tập Cận Bình, Trung Quốc sẽ đạt được mục tiêu xây dựng đất nước hiện đại về mọi mặt. Sau cuộc gặp, Chủ tịch Tập Cận Bình tổ chức tiệc chiêu đãi Thủ tướng Hun Sen. Trong bữa tiệc còn có Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Văn phòng Đối ngoại Trung ương Đảng Vương Nghị và Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Cải cách và Phát triển Hà Lập Phong. Truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa tin, ông Tống Đào, người đứng đầu Văn phòng Công tác Đài Loan của Ủy ban Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc và là người đứng đầu Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Hội đồng Nhà nước Trung Quốc, ngày 10 tháng 2 đã tiếp ông Andrew Xia, Phó Chủ tịch Đảng Quốc dân đảng trên đảo Đài Loan. Ông Tống nói rằng, Đại lục sẵn sàng tăng cường trao đổi và xây dựng lòng tin lẫn nhau với Quốc dân đảng để thúc đẩy quan hệ giữa hai đảng và hai bên bờ eo biển Đài Loan, dựa trên nền tảng chính trị chung là duy trì đồng thuận năm 1992, phản đối Đài Loan độc lập. Ông khẳng định, với niềm tin người dân hai bên bờ eo biển là một nhà, Đại lục sẽ tiếp tục tôn trọng, thúc đẩy hợp tác và mang lại lợi ích cho đồng bào ở Đài Loan, đồng thời thúc đẩy giao lưu và hợp tác xuyên eo biển trên mọi lĩnh vực. Về phần mình, ông Xia bày tỏ hy vọng, trên cơ sở duy trì đồng thuận năm 1992 và phản đối Đài Loan độc lập, hai bên sẽ tiếp tục liên lạc, hợp tác chân thành, tăng cường tin tưởng lẫn nhau, đồng thời quản lý tốt những khác biệt nhằm tạo phúc lợi cho nhân dân, bảo vệ hòa bình và ổn định trong khu vực. Ngoại trưởng Nhật Bản và Hàn Quốc đang xem xét tổ chức các cuộc hội đàm tại Đức vào tuần tới, có khả năng tập trung đến vấn đề lao động thời chiến, vốn đã làm căng thẳng quan hệ song phương trong thời gian qua. Theo báo chí Nhật Bản, Ngoại trưởng Yoshimasa Hayashi và người đồng cấp Hàn Quốc Park Jin dự kiến sẽ gặp nhau vào ngày 18 tháng 2 bên lề Hội nghị An ninh Munich, một diễn đàn đa quốc gia sẽ kéo dài 3 ngày. Ông Hayashi và ông Park cũng sẽ trao đổi quan điểm về hợp tác an ninh song phương trong việc đối phó với các vụ thử tên lửa đạn đạo liên tục của Triều Tiên. Đây sẽ là cuộc gặp trực tiếp đầu tiên của hai ngoại trưởng kể từ khi họ gặp nhau ở New York vào tháng 9 năm ngoái, bên lề phiên họp thường niên của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc. Hai nước láng giềng châu Á đang đẩy nhanh các cuộc thảo luận về vấn đề bồi thường cho những người Hàn Quốc đã kiện hai công ty Nhật Bản vì cáo buộc lao động cưỡng bức trong thời kỳ Nhật Bản cai trị bán đảo Triều Tiên giai đoạn 1910-1945. Tháng trước, Seoul cho biết một quỹ của Hàn Quốc có thể trả tiền cho các nguyên đơn. Đề xuất từ chính phủ của Tổng thống Yoon suk yeol đã gây ra phản ứng dữ dội từ các đảng đối lập. Họ yêu cầu phía Nhật Bản đưa ra lời xin lỗi và bồi thường. Trong khi đó, Nhật Bản bày tỏ sự hối hận về hành động xâm lược của mình và nhắc lại rằng họ sẽ giữ nguyên các tuyên bố của chính quyền trước đây nếu Hàn Quốc thực hiện đề xuất trên. Các tuyên bố trước đây bao gồm của Thủ tướng Tomichi Murayama vào năm 1995. Phản ứng tích cực với đề xuất của Seoul, Tokyo cũng đang lên kế hoạch cho phép các công ty Nhật Bản tự nguyện quyên góp tiền cho quỹ này, miễn là yêu cầu bồi thường từ Mitsubishi Heavy và Nippon Steel được phía Hàn Quốc hủy bỏ. Quan hệ hai nước đã xuống mức thấp nhất trong nhiều năm do vấn đề lao động thời chiến và các vấn đề khác dưới thời chính phủ của ông Moon Jae-in, trước khi người kế nhiệm là ông Yoon trở thành tổng thống vào tháng 5 2022, với cam kết cải thiện quan hệ với Nhật Bản. Vào tháng 11 2022, Thủ tướng Fumio Kishida và Tổng thống Yoon cam kết sẽ làm việc để giải quyết sớm vấn đề lao động thời chiến khi họ gặp nhau tại Hội nghị Thượng đỉnh ASEAN ở Campuchia. Thị trường chứng khoán Nhật Bản đã phản ứng một cách ngạc nhiên vào ngày 10 tháng 2 sau báo cáo cựu thành viên ban chính sách của Ngân hàng Trung ương Nhật Bản là ông Kazuo Ueda dự kiến sẽ được bổ nhiệm làm thống đốc tiếp theo của ngân hàng này. Thủ tướng Fumio Kishida cũng có kế hoạch giới thiệu trước Quốc hội về trường hợp cựu giám đốc cơ quan dịch vụ tài chính Ryozo Himino và quan chức Ngân hàng Trung ương Shinichi Uchida sẽ làm phó thống đốc mới của Ngân hàng Trung ương. Sự lựa chọn này được xem là bất ngờ với thị trường tài chính, nơi phần lớn xem Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương Masayoshi Amamiya, người có công trong việc thiết kế chương trình nới lỏng tiền tệ táo bạo của Nhật Bản, là ứng cử viên sáng giá nhất. Ông Shotaro Kugo, nhà kinh tế cấp cao tại Viện Nghiên cứu Daiwa cho biết, danh sách này tạo ấn tượng rằng họ sẽ cố gắng bình thường hóa chính sách tiền tệ trong nhiệm kỳ 5 năm tiếp theo. Ông Ueda được chọn nhờ có bằng cấp học thuật cùng với kinh nghiệm là cựu thành viên ban chính sách của Ngân hàng Trung ương trong việc làm cầu nối giữa ngân hàng và thị trường tài chính.
Ông Ueda cũng là giáo sư tại Đại học Kyoritsu ở Tokyo từ tháng 4 năm 2017, có bằng cử nhân toán học của Đại học Tokyo và tiến sĩ kinh tế của Học viện Công nghệ Massachusetts ở Hoa Kỳ. Ông Masahiro Ichikawa, giám đốc chiến lược thị trường tại Sumitomo Mitsui lưu ý, Thủ tướng Kishida đã cố gắng tìm một người làm sao được nhiều người chấp nhận nhất và yên tâm nhất. Ông nói thêm, Ngân hàng Trung ương có thể sẽ thắt chặt dần chính sách tiền tệ dưới thời ông Ueda, một động thái được cho là sẽ củng cố sức mạnh đồng yên và dẫn đến tăng lãi suất dài hạn. Đồng yên Nhật đã tăng vào buổi chiều ngày 10 tháng 2 lên mức 129 yên đổi 1 đô la sau khi có thông tin về nhân sự mới của Ngân hàng Trung ương. Trung tâm thăm dò dư luận Merceda cho biết vào hôm thứ Sáu 10 tháng 2, sau một cuộc thăm dò trên toàn quốc, tỷ lệ ủng hộ Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim là 68%. Trong đó, 54% dân số cho rằng chính phủ đoàn kết của ông đang làm tốt công việc. Theo nhân khẩu học, 73% người gốc Hoa tán thành thủ tướng, tiếp theo là 91% người gốc Ấn Độ, khoảng 70% người Bumiputera Sabah, 70% người Sarawak và 60% người Mã Lai. Chỉ có hơn 20% cử tri là không hài lòng với thủ tướng. Theo một số chuyên gia, cần lưu ý con số gần 1/4 cử tri đã không đưa ra quan điểm của mình, cho thấy sự thận trọng sau 4 năm chính trị đầy biến động bao trùm đất nước này. Mặc dù cảm giác thận trọng dường như vẫn còn, nhưng cũng có một số sự lạc quan trong nhiều chỉ số. Một số kết quả khác từ cuộc thăm dò được công bố cho thấy 48 cử tri tin tưởng rằng đất nước hiện đang đi đúng hướng so với chỉ 20% vào tháng 10 năm 2022. 43% cử tri bày tỏ sự lạc quan về kinh tế trong năm 2023, tăng từ 23% vào tháng 10 năm ngoái. 38% cử tri lạc quan về triển vọng tài chính cá nhân so với 26% vào tháng 10 năm ngoái. Trung tâm Merceda cho biết, thái độ lưỡng lự chưa quyết định, có thể bởi những lo ngại về tăng trưởng kinh tế và chi phí sinh hoạt đắt đỏ. Cuộc khảo sát cũng cho thấy gần 79% cử tri hoan nghênh kết quả của cuộc bầu cử năm ngoái. Tổng thống Moldova Maia Sandu đã đề cử cố vấn quốc phòng Dorin Rixin làm thủ tướng tiếp theo của quốc gia nhỏ bé này sau khi chính phủ tiền nhiệm từ chức. Ông Rixin, người cũng là thư ký Hội đồng An ninh, dự kiến sẽ giành được sự chấp thuận dễ dàng của Quốc hội. Ông Rixin là một chính trị gia giàu kinh nghiệm, từng đảm nhiệm nhiều vị trí cấp cao trong chính phủ Moldova. Ông giữ chức Bộ trưởng Nội vụ từ năm 2012 đến năm 2015 dưới 2 đời thủ tướng và là người dân sự đầu tiên giữ chức vụ này. Ông Rixin đã dẫn đầu một số cải cách quan trọng, đưa nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ đến gần hơn với các tiêu chuẩn của Liên minh châu Âu. Trước đó, ông là Thứ trưởng Bộ Công nghệ Thông tin và Truyền thông. Ông Rixin có nhiều kinh nghiệm trong khu vực tư nhân và trong ngành công nghệ thông tin với chuyên môn về dữ liệu, bao gồm dữ liệu lớn và phân tích thông tin. Ông cũng làm việc trong các tổ chức phát triển và giảng dạy tại một số trường đại học. Ông Rixin sinh ngày 17 tháng 3 năm 1974, tốt nghiệp Học viện Nghiên cứu Kinh tế Moldova, sau đó lấy bằng của Đại học Quốc tế Newport chi nhánh Bỉ năm 2000. Ông đã kết hôn và có 2 người con. Ông Rixin nói rằng ông có kế hoạch tiếp tục theo đuổi tư cách thành viên Liên minh châu Âu cho Moldova. Ông nói sau khi được đề cử, chính phủ mới sẽ có 3 ưu tiên: trật tự và kỷ luật, cải cách kinh tế, hòa bình và ổn định. Chính phủ mới sẽ tiếp tục thực hiện lộ trình chiến lược của Moldova là hội nhập vào Liên minh châu Âu. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ ông Tayyip Erdogan mới đây cho biết phản ứng của các đội tìm kiếm và cứu nạn đối với trận động đất lớn ở miền Nam đã không nhanh như chính phủ mong muốn. Ông nói, mặc dù hiện tại chúng tôi có đội tìm kiếm và cứu hộ lớn nhất thế giới, nhưng thực tế là các nỗ lực tìm kiếm đã không nhanh như mong đợi. Số người chết đã lên tới hơn 19.000, đáng lẽ ra phải có nhiều người được cứu sống hơn. Trước đó, Tổng thống Erdogan thừa nhận rằng phản ứng đầu tiên diễn ra chậm ngay sau trận động đất do thời tiết xấu, đường xá hư hỏng và khu vực rộng lớn ảnh hưởng tới 10 tỉnh. Một số cư dân ở những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề phàn nàn rằng không có nhân viên cấp cứu nào có mặt trong những giờ quan trọng đầu tiên sau trận động đất, một cáo buộc mà các chính trị gia đối lập đã đưa ra và đổ lỗi cho chính phủ của ông Erdogan. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho biết thêm, công tác tìm kiếm cứu nạn vẫn tiếp tục với sự tham gia của các đội từ khắp nơi trên thế giới sau khi có 94 quốc gia đề nghị giúp đỡ. Khoảng 24,4 triệu người ở Syria và Thổ Nhĩ Kỳ đã bị ảnh hưởng, theo các quan chức Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hiệp Quốc, trong một khu vực trải dài 450 km từ Adana ở phía Tây đến Diyarbakir ở phía Đông.
Tại Syria, người dân đã thiệt mạng ở tận phía nam Hama, cách tâm chấn 250 km. Phát biểu ở tỉnh Adiyaman, nơi cũng bị ảnh hưởng bởi trận động đất, ông Erdogan thông tin một số người đang đầu cơ về lương thực, đồng thời cho biết rằng tình trạng khẩn cấp được ban bố trong khu vực sẽ cho phép nhà nước áp dụng các hình phạt cần thiết với những đối tượng này. Việc sơ tán khỏi khu vực vẫn đang tiếp tục do số lượng lớn các tòa nhà bị hư hại, các khu lều đã được chính quyền thành lập làm nơi ở cho hàng trăm ngàn người không có nhà trong điều kiện nhiệt độ dưới 0 độ C. Sau khi đến thăm những người phải sơ tán trú ẩn trong lều, ông Erdogan nói nếu mọi người muốn rời khỏi các thành phố bị ảnh hưởng, chính phủ sẽ trả tiền thuê nhà cho họ trong 1 năm. Dữ liệu vệ tinh cho thấy vào ngày 10 tháng 2, nạn phá rừng ở Amazon của Brazil đã giảm trong tháng 1 so với một năm trước đây. Đó cũng là tháng đầu tiên cầm quyền của Tổng thống Lula da Silva. Dữ liệu vệ tinh do Cơ quan Nghiên cứu và Vũ trụ của chính phủ INPE thu thập cho thấy khoảng 160 km2 đã bị phá hoại trong khu vực vào tháng trước, giảm 61% so với tháng 1 năm 2022. Vào giữa tháng 1, các đặc vụ môi trường Brazil đã phát động cuộc tấn công chống khai thác gỗ lậu đầu tiên dưới thời ông Lula, người đã cam kết chấm dứt tình trạng phá rừng gia tăng dưới thời người tiền nhiệm Jair Bolsonaro. Nạn phá rừng trong tháng 1 cũng thấp hơn mức trung bình trong lịch sử là 196 km2 kể từ năm 2016. Ông Daniel Silva, chuyên gia bảo tồn của WWF Brazil cho biết, thật tích cực khi chứng kiến sự sụt giảm đáng kể như vậy vào tháng 1. Tuy nhiên vẫn còn quá sớm để nói về xu hướng đảo ngược trên, cần phải theo dõi thêm một thời gian nữa. Những số liệu mới được đưa ra sau khi Hoa Kỳ xem xét khoản đóng góp đầu tiên cho một quỹ đa phương nhằm chống nạn phá rừng ở Amazon, với một thông báo có thể diễn ra trong cuộc gặp của Tổng thống Joe Biden với Tổng thống Lula tại Nhà Trắng. Quỹ Amazon do Brazil quản lý, chủ yếu được hỗ trợ bởi Na Uy và Đức, đã được Bộ trưởng Môi trường Marina Silva kích hoạt lại vào ngày bà nhậm chức vào tháng trước, sau khi bị đóng băng kể từ năm 2019 dưới thời ông Bolsonaro. Ngay cả khi bắt đầu một năm tích cực, các chuyên gia và nhân viên tại cơ quan môi trường IBAMA cảnh báo rằng có thể mất nhiều năm để Tổng thống Lula thực hiện các mục tiêu bảo tồn thiên nhiên sau khi ông Bolsonaro cắt giảm tài trợ và cắt giảm nhân viên tại các cơ quan chủ chốt. Chương trình thời sự quốc tế hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị khán giả và các bạn đã quan tâm theo dõi. Mến chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.